Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một vài cảm nhận cũng như là suy nghĩ của mình về cái chủ đề đó là sĩ quan tốt nhất dành cho dàn phóng tên lửa, Best Officer for Rocket Truck. Ok, động lực để mình làm được cái video clip này đấy là mình có ghé cái group Facebook thì thấy các bạn Vũ Hiếu, bạn cứ hỏi về cái cách triển khai các cái sĩ quan và học kỹ năng cần thiết dành cho dàn phóng tên lửa cho những cái máy chủ mà sắp sửa đến 300 ngày. Thì đây là một trong số những cái bối rối của rất nhiều người chơi trong Warpath, thậm chí của cả những người chơi kỳ cựu lẫn những người chơi mới, là chúng ta không biết lên chơi sĩ quan nào với một cái số lượng sĩ quan đồ sộ ở trong trò chơi Warpath này. Thì cái phần sau của video clip thì mình làm dựa trên những cái kinh nghiệm chơi game của mình trong 2 năm qua và những cái quan sát của mình ở trên chiến trường, là người chơi người ta sẽ vận dụng những cái kỹ năng này để áp dụng cho các đơn vị dàn phóng tên lửa của người ta. Chứ thực tế mình cũng chưa từng cầm những cái đơn vị dàn phóng tên lửa để chiến đấu ở trên chiến trường, bởi vì mình đánh giá nó không cao so với các đơn vị khác. Cho nên là những anh em chơi dàn phóng tên lửa, chúng ta cần phải có sự đam mê rất lớn về cái đơn vị này. Và chính vì cái sự đam mê đó nó sẽ giúp cho chúng ta đi đến cuối của trò chơi. Ok, còn nếu như chúng ta chỉ là người chơi chạy theo phong trào thì bạn hoàn toàn có thể bỏ qua cái video clip này, bởi vì mình khuyên rằng nó không đáng để bạn có thể đầu tư. Ok, rồi. Cái kỹ năng tốt nhất dành cho dàn phóng tên lửa thì mình đã có một vài video clip liên quan đến sĩ quan dành cho các đơn vị pháo nói chung rồi. Thì bây giờ mình sẽ làm cái video dành riêng cho dàn phóng tên lửa để cho những anh em thuộc tuyếp đam mê về cái đơn vị này chúng ta có thể làm một cái mốc để chúng ta tham khảo nhé. Rồi, trước 180 ngày thì chúng ta có một cặp đôi sĩ quan cực kỳ tốt và cực kỳ miễn phí dành cho tất cả mọi người, từ những người chơi free to play đến những người chơi hệ nạp tiền, đều có thể sử dụng cái cặp bài này để giành chiến thắng ở trên chiến trường. Đó chính là cô làng người Nga cộng với anh chàng cỗ máy tác chiến. Đây chính là cặp bài phổ thông, hữu dụng, và thậm chí từ đầu game đến giai đoạn giữa của trò chơi và đến giai đoạn sau này của trò chơi thì cặp bài này nó vẫn được ưu ái sử dụng, đâu đó nó vẫn sử dụng rất tốt. Ok, thế thì nhiệm vụ đầu tiên của tất cả những người chơi nếu như đã theo đường pháo binh thì bạn cần phải nâng max cái cô nàng này lên cao nhất có thể, nâng max skill, thậm chí cả level lên 60 sớm nhất có thể, thì nó sẽ đem đến cái trải nghiệm cực kỳ tuyệt vời cho chúng ta ở trong trò chơi game. Sau đó là chúng ta có thể mua các tượng sĩ quan cỗ máy tác chiến ở trong shop liên minh và đầu tư kỹ năng cho anh chàng này dần dần. Và đến 180 ngày mình nghĩ rằng chúng ta đã có đủ cái số lượng tượng vàng để nâng max skill của anh chàng này. Đây là một cặp bài dành cho free to play, dành cho tất cả mọi người, hầu như ai cũng chơi được nhé. Và đều phải theo, nếu như chúng ta là người chơi hệ pháo thì nên tốt nhất là cặp bài này nhé. Rồi, trước 180 ngày chúng ta sẽ có cái quầy rượu đặc biệt. Thì trong quầy rượu đặc biệt có sĩ quan là thần kiếm quốc gia. Trong cái sĩ quan thần kiếm quốc gia này chúng ta dùng toàn bộ xu của quầy rượu đặc biệt nếu như chúng ta có tham gia nhé. Còn lời khuyên của mình là chúng ta lên dùng xu bình thường để mở khóa các sĩ quan bình thường thì có lẽ là tốt hơn. Còn nếu như chúng ta đã chấp nhận chịu chơi, đầu tư vào anh chàng này thì lời khuyên tốt nhất dành cho những người chơi free to play đấy là lựa chọn một trong hai cái sĩ quan, một trong hai cái kỹ năng này để học tập thôi. Chúng ta không cần phải học kỹ năng chiến thuật, bạn không cần phải học các kỹ năng khác, chỉ cần đầu tư vào một trong hai cái kỹ năng này. Sau đó đến giai đoạn 180 ngày là chúng ta có thể cho các sĩ quan bên trên để chúng ta học tập. Lưu ý cái điểm này nhé, bởi vì chúng ta không cần phải đầu tư toàn bộ 720 tượng trong cái shop quầy rượu đặc biệt. Nó khá là tốn kém và nó khá là đắt đỏ và mất nhiều thời gian để có thể làm được việc đó. Mà mình là người chơi free to play
thì không thể làm được điều đó đâu nhé. Rồi, đấy là giai đoạn đầu của trò chơi. Giai đoạn 182 ngày mở ra, chúng ta có rất nhiều lựa chọn. Bởi vì tại sao? Nó có cái hệ thống học tập kỹ năng. Cái hệ thống này mở ra khiến cho cái tính chiến thuật của trò chơi nó phát triển lên rất nhiều. Và mình đánh giá cực kỳ cao cái hệ thống này. Và chính cái hệ thống này nó làm cho chúng ta cần phải nghiền ngẫm, cần phải nghiên cứu về trò chơi game này nhiều hơn. Đó cái là điểm hay của nó. Rồi, khi mà cái thời điểm 182 ngày mở ra, chúng ta phải làm gì? Bạn cần phải có 720 tượng vàng để mở khóa một cái sĩ quan mới. Trước cái giai đoạn 180 ngày, chúng ta cần phải tập trung tích lũy tượng vàng. Tích lũy càng nhiều càng tốt, và mục tiêu là đạt được 720 tượng vàng trước cái thời điểm 180 ngày. Mình biết rằng nó quá khó đối với free to play, nhưng nếu như bạn có thể đầu tư hoặc là bạn có thể nghiên cứu cụ thể về cái quá trình chơi game thì đâu đó 720 tượng vàng chúng ta cũng có thể đạt được, mặc dù nó không dễ. Được chưa? Rồi, thế thì ở giai đoạn 182 ngày mở ra, chúng ta sẽ có một cái sĩ quan mới là gấu điên. Anh chàng gấu điên này cực kỳ tuyệt vời dành cho những người chơi mà thuộc tuýp là dàn phóng tên lửa. Thế thì ở đây chúng ta có hai cái sự lựa chọn. Một là bạn đầu tư 720 tượng vàng đó vào anh chàng gấu điên này, là chúng ta sẽ có một cặp bài mới là cô là người Nga cộng với anh chàng gấu điên. Lựa chọn thứ hai là bạn giữ nguyên cái cặp bài mình đang có. Cặp đôi mình đang có mình vẫn chơi tốt. Bạn còn thừa 720 tượng vàng và bạn sẽ dùng làm cái việc khác. Cái việc khác là gì? Bạn dùng 720 tượng vàng này, bạn nghiên cứu các kỹ năng để cho cô là người Nga và anh chàng cỗ máy tác chiến này học tập. Còn dĩ nhiên là với cái trường hợp đầu tiên thì bạn không có những cái kỹ năng mới được. Bạn phải bắt buộc dùng các kỹ năng cũ của những sĩ quan có được từ các nhiệm vụ sĩ quan hoặc là các nhiệm vụ khác mà chúng ta quay được từ các vòng quay. Ok. Rồi, đến 182 ngày thì cái hệ thống học tập kỹ năng nó ra đời. Vậy thì đối với các đơn vị dàn phóng tên lửa thì mình học tập kỹ năng nào? Xin thưa với tất cả anh em là đơn vị dàn phóng tên lửa, tốt nhất chúng ta nên tập trung vào các kỹ năng mà gây ra sát thương nhiều hơn, thay vì là những kỹ năng tăng sinh lực hoặc là tăng kháng sát thương. Nó không tốt chút nào cho các đơn vị dàn phóng tên lửa đâu. Bởi vì những đơn vị dàn phóng tên lửa có lượng độ bền, có lượng kháng rất thấp và nó cực kỳ yếu sinh lý. Do đó thì cách tốt nhất là đầu tư vào hỏa lực thì nó tuyệt vời hơn so với đầu tư vào sinh lực nhé. Rồi, đầu tiên là anh chàng thần công sấm sét. Anh chàng này có hai cái kỹ năng mà liên quan đến tấn công cực kỳ tốt dành cho các dàn phóng tên lửa. Một cái kỹ năng là gây ra thêm 25% sát thương cho các công trình phòng thủ. Và kỹ năng thứ hai là tăng hỏa lực lên 30%. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng 720 tượng vàng mà mình đã có để học một trong hai cái kỹ năng này. Sau đó cho cô lạc người Nga học tập hoặc là anh chàng cỗ máy tác chiến học tập. Cái anh chàng gấu điên cũng có một cái kỹ năng tăng về hỏa lực lên 30%. Cho nên nếu như mà chúng ta lựa chọn 720 tượng vàng vào anh chàng gấu điên thì nghiễm nhiên chúng ta có thêm cái khả năng này rồi. Và như mình đã nói ở cái slide trước, đó là chúng ta có cái kỹ năng của anh chàng thần kiếm quốc gia. Bạn hoàn toàn có thể lựa chọn một trong hai cái kỹ năng này để cho cô làng người Nga học tập. Đó là gây ra thêm 20% sát thương cho xe tăng hoặc là trực thăng nếu như chúng ta muốn chiến đấu ở trên chiến trường mở. Hoặc chúng ta cũng có thể gây ra thêm 30% sát thương cho các đơn vị có dưới 50% độ bền. Đây là hai cái kỹ năng cực kỳ tốt. Cái thứ hai, chúng ta cũng có rất nhiều các sĩ quan khác có những kỹ năng mà hỗ trợ cực kỳ tốt cho dàn phóng tên lửa. Cái nhánh bên tay trái là những sĩ quan mà bạn có thể kiếm được thông qua nhiệm vụ hàng ngày. Đó là Spanner, Mary và Bạch Lang. Đây là ba sĩ quan mà miễn phí. Mỗi ngày chúng ta sẽ làm nhiệm vụ và nhận được tượng của các sĩ quan này. Thế thì nhiệm vụ của chúng ta là đầu tư 180 tượng vàng cho các kỹ năng mà bạn đang nhìn thấy ở đây. Đây đều là những kỹ năng rất tốt cho dàn phóng tên lửa. Nó cung cấp thêm 15% sát thương hoặc là gây ra thêm 25% sát thương cho công trình phòng thủ. Cực kỳ tuyệt vời. Còn nhánh bên tay phải là những cái sĩ quan mà bạn hoàn toàn có thể xem xét ở giai đoạn 182 ngày. Đây là ba cái sĩ quan mới xuất hiện ở cho giai đoạn này.
Và ba cái sĩ quan này nó cũng có những kỹ năng rất tốt cho dàn phóng tên lửa của chúng ta. Đây là hoàn toàn bạn có thể cân nhắc và xem xét nhé. Cái sĩ quan đầu tiên đó chính là pháo đài thép, anh ta cũng có thêm 25% sát thương cho công trình phòng thủ. Sĩ quan thứ hai là Hoàng Kim Thần Ưng, anh ta gây ra thêm 20% cho đơn vị xe tăng và trực thăng. Hoặc là cô nàng người Nga là chiến binh thiết giáp, có thể gây ra thêm 15% sát thương. Đây hoàn toàn là phụ thuộc vào bạn. Có thể lựa chọn một trong số những các kỹ năng này để đưa ra cho hai cái chỉ huy chính của chúng ta học tập. Toàn bộ đều là tốt cả. Ok. Rồi, giai đoạn ngày thứ 300 đến gần. Ở ngày thứ 300 này chúng ta xuất hiện một nữ tướng của Liên minh Tự Do, đó chính là cô nàng Liên minh Tự Do này. Cô nàng này xuất hiện ở trong quầy rượu đặc biệt. Nó cũng giống như thần kiếm quốc gia, cho nên là chúng ta cần phải có một sự tính toán cụ thể đối với cô nàng này. Bởi vì chúng ta là các người chơi free to play, bạn hoàn toàn không có khả năng để mắc tất cả các kỹ năng của cô nàng này. Cho nên chúng ta chỉ cần lựa chọn các kỹ năng 2, 3 và 4 để mình có thể học tập. Và mình cho các kỹ năng sĩ quan khác học tập. Và xin lưu ý là đến ngày thứ 300 chúng ta sẽ mở khóa thêm một ô kỹ năng nữa. Đồng nghĩa với việc đó là gì? Mỗi sĩ quan của chúng ta sẽ có 2 cái kỹ năng được học. Đó. Đến ngày thứ 300 chúng ta còn có 2 sĩ quan dành cho pháo binh nữa. Một là anh chàng Thiên Lý Nhãn, anh ta là một sĩ quan có khả năng tấn công các công trình phòng thủ. Và anh chàng Ngọn Lửa Bạch Kim là một trong số những sĩ quan liên quan đến phòng thủ cực kỳ mạnh. Thì đối với cái lối chơi của dàn phóng tên lửa thì mình sẽ ưu tiên nghiêng về cái việc là tấn công các công trình phòng thủ hoặc là chiến đấu ở trên chiến trường nhiều hơn là cái quá trình mà phòng thủ căn cứ của bạn. Được chưa? Rồi, đến thì ngày thứ 300 thì nhiệm vụ của bạn rất đơn giản. Chúng ta chỉ cần tích lũy trước đó 180 đến 360 tượng vàng để học từ 1 đến 2 cái kỹ năng thôi. Đến cái phần này thì mình sẽ chia ra làm hai loại. Bởi vì là đến ngày thứ 300 thì đâu đó là cái sự phân hóa của các đơn vị nó cũng đã rõ ràng. Và chúng ta có thể đi theo đường là tấn công các căn cứ hoặc là đi theo đường chiến đấu ở ngoài chiến trường. Nếu như bạn đi theo đường tấn công các căn cứ thì cặp đôi là Thiên Lý Nhãn cộng với cô nàng người Nga là một trong số những cặp đôi tuyệt vời. Trong đó Thiên Lý Nhãn thì bạn hoàn toàn có thể học kỹ năng của anh chàng Spanner gây ra thêm 25% sát thương cho công trình phòng thủ. Sau đó là chúng ta học thêm cái kỹ năng tăng hỏa lực và độ bền của cái cô nàng mới, cô nàng báo chí mới được xuất hiện ở trong bản 7.1 vừa qua. Còn cô nàng người Nga chúng ta sẽ học một trong 3 cái kỹ năng, 2 trong 3 cái kỹ năng này là một là của pháo đài thép gây ra thêm 25% sát thương cho công trình phòng thủ. Hai là cái kỹ năng phòng thủ của thần công sấm sét là tăng về độ bền 30% hoặc là của Percy tăng về kháng nổ lên 50%. Bạn có thể hoàn toàn lựa chọn một trong 2 cái loại này. Một là tăng độ bền, hai là tăng về kháng. Bạn có thể chọn tăng kháng nổ hoặc là tăng kháng sát thương đều được. Đó. Còn trong đó thì kỹ năng tăng sát thương thì mình sẽ chuyên về tăng sát thương cho công trình phòng thủ rồi. Đây là nhiệm vụ chính của chúng ta liên quan đến đốt các căn cứ của người chơi. Cái trường hợp thứ hai là bạn có thể phối hợp các sĩ quan để tấn công ở trên thực địa. Thì các sĩ quan tấn công ở trên thực địa thì mình sẽ ưu tiên chọn về thần công sấm sét, chọn về gấu điên cộng với cô nàng người Nga. Anh chàng gấu điên này sẽ rất phù hợp cho cái việc là chiến đấu ở trên chiến trường mở. Đó. Nếu như chúng ta chọn anh chàng gấu điên và cô nàng người Nga thì chúng ta có thể lựa chọn các kỹ năng tăng về hỏa lực lên 40% của anh chàng Thiên Lý Nhãn và hỏa lực 40% của anh chàng Ngọn Lửa Bạch Kim cho cái đơn vị dàn phóng tên lửa của chúng ta. Còn cái slot học kỹ năng còn lại thì bạn có thể học bất kỳ một cái kỹ năng nào tăng về độ bền, tăng về kháng nổ hoặc là kháng sát thương đều được nhé. Trong đó thì mình ưu tiên về tăng hỏa lực thôi. Còn nếu như có điều kiện và cái chiến trường của bạn mà có nhiều đơn vị xe tăng và nhiều đơn vị trực thăng thì bạn hoàn toàn có thể cộng vào những cái kỹ năng mà gây ra sát thương lớn cho trực thăng và xe tăng. Đó, như của như của thần kiếm quốc gia chẳng hạn. Ok. Đó, thì đấy là hoàn toàn là bạn có thể phối hợp được và mình nghĩ rằng là đến giai đoạn 300 ngày là bạn hoàn toàn có thể định hướng được cái việc là lựa chọn kỹ năng nào cho các sĩ quan của mình cho dàn phóng tên lửa. Ok. Rồi,
Phần cuối của video clip là cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip này. Còn nếu như bạn vẫn còn điều gì băn khoăn, thắc mắc và bối rối về cái trò chơi game này thì mời bạn có thể tham gia vào diễn đàn Discord của mình. Chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi ở trong đó nó kỹ càng hơn, và bạn có thể đặt bất kỳ câu hỏi nào về trong trò chơi game này. Mình sẽ cố gắng dành thời gian để giải đáp cho các bạn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.